thì lấy đây tôi cho ghét người cho pin pin nhá pin nó mới nào hết này mới nào nè cho ăn tắc lên luôn Đồ ăn các bạn. Nhà em thấy vui quá này. Cái ăn in. nào vậy thế bị nháp á ở đây sau vậy vậy tay ơi bà sang Nè, rasanya ya. đây là ăn tắc đây là bay cô bay vậy bay vậy bay bay em ơi bay sang được một đuôi bao nhiêu gần cân này lại cái đó này ăn vô tập sâu và 300 nó đã đặt mùi rồi một pin Ai phi phải chơi vô mi vui đấy. bay được ngon quá đúng không
ngót ông ơn Bạn ơi. Ngồi. Một này ơi. có 60 người đó đó này chan tập không Chan tập đó. chan Bạn có đi được có trên này. Ba chỉ có đi được không muối được kìa. ở sâu nữa này pi có cho anh 20 không
cái số mai